Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 26 tháng 8 của FBNZ với những tin tức nổi bật sau. Chuyến công du châu Á của bà Kamala Harris đã khuấy động những tranh cãi nảy lửa về Biển Đông. Mỹ-Trung đều tố nhau là kẻ bắt nạt và bất chấp luật lệ. Cùng lúc đó, Bắc Kinh tỏ ra kích động khi Tổng thống Joe Biden có được báo cáo về nguồn gốc Covid-19. Về vấn đề eo biển Đài Loan, Trung Quốc phản đối hòn đảo và Nhật Bản lần đầu tiên tổ chức đối thoại an ninh. Đồng thời, 4 chiến hạm lớn nhất của Đài Loan cũng diễn tập chống tên lửa thù địch. Nhật Bản và Anh liên thủ tập trận hải quân đối đầu Trung Quốc. Liên quan đến khủng hoảng ở Afghanistan, phương Tây tranh thủ từng phút rút khỏi Kabul khi thời gian cạn dần. Tiếng súng tạm lắng, nghèo đói vẫn đeo bám người dân Afghanistan. Các tin tức khác, tại Mỹ, đám cháy Khandor khiến 24.000 người di tản, hơn 600 công trình hư hại. Thế giới luôn có những điều kỳ lạ, du khách hào hứng trượt tuyết ở lục địa đen. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Trong chuyến công du đến Singapore và Việt Nam, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đã 2 lần liên tiếp cáo buộc Trung Quốc bắt nạt các nước hàng xóm Đông Nam Á. Cụ thể, ngày 24 tháng 8 tại Singapore, bà Harris cho rằng Bắc Kinh cưỡng ép, hăm dọa và đưa ra yêu sách phi lý đối với phần lớn Biển Đông, khẳng định những điều này là phá hoại trật tự, dựa trên luật lệ và đe dọa chủ quyền các quốc gia. Tiếp đó, ngày 25 tháng 8, bà Harris phát biểu tại Hà Nội, chúng ta cần phải tìm cách gia tăng áp lực lên Bắc Kinh để buộc họ tuân thủ Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển và cần phải thách thức những hành động bắt nạt cũng như yêu sách chủ quyền phi lý của Trung Quốc. Liên tục được Phó Tổng thống Mỹ điểm mặt gọi tên, Trung Quốc đã lập tức phản ứng gay gắt. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Uông Văn Bân vào hôm qua ngày 25 tháng 8 đã yêu cầu Mỹ ngừng can thiệp vào vấn đề khu vực. Mỹ từ trước đến nay vẫn liên tục vi phạm Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển, nhưng lại khẳng định tôn trọng điều luật này. Mỹ liều lĩnh can thiệp ở Afghanistan, Iraq, Syria, nhưng lại khẳng định sẽ bảo vệ lợi ích của những quốc gia nhỏ. Nếu Mỹ nói muốn củng cố chủ nghĩa bá quyền và bảo vệ các lợi ích của mình, điều đó nghe có vẻ hợp lý hơn. Trung Quốc kịch liệt phản đối Mỹ triển khai các lực lượng thực thi pháp luật hàng hải đến Biển Đông nhằm can thiệp vào vấn đề của khu vực, làm suy yếu nền ổn định và hòa bình của khu vực. Bên cạnh đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc trong ngày hôm qua 25 tháng 8, truyền thông nước này cũng bày tỏ phẫn nộ với bà Harris. Tờ báo China Daily thuộc chính phủ Trung Quốc chỉ trích, trong khi đổ lỗi và cáo buộc Trung Quốc hăm dọa, bắt nạt, chính bà Harris cũng đang bắt nạt và gây sức ép cho các nước khu vực để tham gia vào kế hoạch kìm hãm Trung Quốc. Được biết, chính quyền ông Biden đã xác định việc đối đầu với Trung Quốc là thách thức địa chính trị lớn nhất thế kỷ. Gần đây, hàng loạt quan chức cấp cao Mỹ đã đến thăm châu Á để kìm hãm sức ảnh hưởng của Trung Quốc, bao gồm Phó Tổng thống Harris và Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin. Biển Đông không phải là chủ đề duy nhất làm bùng nổ mâu thuẫn Mỹ-Trung. Mới đây, khi cộng đồng tình báo Mỹ trình Tổng thống Joe Biden bản điều tra nguồn gốc Covid-19, Trung Quốc đã nhanh chóng thể hiện sự phản đối kịch liệt, nói rằng Washington đang biến cuộc điều tra dịch bệnh trở thành vũ khí chính trị trong cuộc đấu đầu dai dẳng với Bắc Kinh. Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Hà Lan Sirikat vào hôm thứ Ba đã cáo buộc bản báo cáo Covid-19 của Mỹ chỉ nhằm phục vụ những mục đích chính trị. Ông Vương Nghị nói rằng hành động của Mỹ hoàn toàn phản khoa học vì Washington đã bác bỏ những báo cáo của các chuyên gia WHO nhưng lại yêu cầu cơ quan tình báo đưa ra cái gọi là kết luận điều tra về nguồn gốc Covid-19 trong thời gian rất ngắn. Vào cuối tháng 5, Tổng thống Joe Biden đã ra lệnh cho cộng đồng tình báo Mỹ nỗ lực gấp đôi để tìm hiểu về khởi nguồn đại dịch, bao gồm giả thiết virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán. Ông Biden yêu cầu cung cấp báo cáo sau 90 ngày. Đến đầu tuần này, Nhà Trắng đã nhận được báo cáo của nhóm điều tra. Theo các nguồn tin thân cận, báo cáo mới đây cũng không thể khẳng định chắc chắn virus xuất phát từ động vật rồi lây sang người hay là do sự cố phòng thí nghiệm. Trước đó, báo cáo của nhóm chuyên gia WHO và các nhà dịch tễ học Trung Quốc hợp tác thực hiện tuyên bố giả thiết virus sổng chuồng ở Vũ Hán là cực kỳ khó xảy ra. Tuy nhiên, Tổng giám đốc WHO ông Tedros gần đây lại nói còn quá sớm để loại trừ khả năng virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm. Người đứng đầu WHO cho biết tai nạn phòng thí nghiệm có thể xảy ra và yêu cầu Trung Quốc cần minh bạch hơn, hãy đưa các dữ liệu thô vào giai đoạn dịch mới bùng phát ở Vũ Hán. Đáp lại, Bắc Kinh đã đóng sầm cửa với mọi lời kêu gọi tiếp tục điều tra. Họ nói cuộc điều tra ở Trung Quốc đã kết thúc và hãy chuyển sang các nước khác. Chẳng hạn như Trung Quốc kêu gọi quốc tế điều tra khả năng virus lọt ra từ cơ sở sinh hóa Fort Detrick của quân đội Mỹ.
Trong một diễn biến khác, Trung Quốc phản đối việc các thành viên Đảng Dân Chủ Tự do của Nhật Bản và Đảng Dân Chủ Tiến bộ của Đài Loan sắp tổ chức đối thoại an ninh song phương lần đầu tiên vào thứ Sáu ngày 27 tháng 8 tới đây. Cuộc họp diễn ra trong bối cảnh Trung Quốc tăng cường các hoạt động quân sự và chính trị để uy hiếp Đài Loan, không ngần ngại tuyên bố sẽ thâu tóm hòn đảo bằng vũ lực nếu cần thiết. Trong khi đó, Nhật Bản đang ngày càng ủng hộ Đài Loan trong các diễn đàn ngoại giao cũng như tiến hành tập trận và bố trí tên lửa trên đảo Ishigaki nhằm hỗ trợ Đài Loan tăng cường phòng thủ. Tuy nhiên, sự kiện đối thoại an ninh Nhật-Đài sắp tới là một bước phát triển mới trong mối quan hệ đôi bên mà Trung Quốc đã mạnh mẽ bày tỏ cơn tức giận. Ông Uông Văn Bân, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao nước này tuyên bố, Đài Loan là một phần không thể tách rời của Trung Quốc. Chúng tôi kiên quyết phản đối bất kỳ trao đổi chính thức nào giữa Đài Loan với các nước. Vấn đề Đài Loan nằm trong số những yếu tố nền tảng của mối quan hệ Trung-Nhật. Vì những trách nhiệm lịch sử, Nhật Bản nên đặc biệt thận trọng trong lời nói và hành động liên quan đến vấn đề Đài Loan. Chúng tôi nghiêm túc kêu gọi phía Nhật Bản tự xem xét và hãy ngừng can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc dưới bất kỳ hình thức nào. Đừng tiếp tục gửi tín hiệu sai lầm đối với thế lực đòi độc lập ở Đài Loan. Hải quân Đài Loan hôm 24 tháng 8 cho biết tất cả 4 tàu khu trục lớp KISS của lực lượng này đã tham gia cuộc tập trận bắn đạn thật với mục tiêu là đánh chặn đòn tên lửa của kẻ thù giả định. Trong cuộc diễn tập, 4 tàu khu trục thuộc hạm đội 168 của Đài Loan đã khai hỏa pháo đài hải quân Mk-45 và hệ thống pháo phòng không tầm gần Mk-15 Phaelan để chống trả với tên lửa của đối thủ. Với lượng dạn nước gần 9.000 tấn, tàu khu trục lớp KISS là loại chiến hạm lớn nhất của Hải quân Đài Loan hiện nay. Hòn đảo nhận các tàu khu trục này từ Hải quân Mỹ vào năm 2001, sau đó đưa vào biên chế năm 2006. Cuộc diễn tập chống tên lửa mới đây diễn ra chỉ vài tuần trước đợt tập trận thường niên Hán Quang lớn nhất năm của Đài Loan, sẽ tiến hành từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 9 nhằm kiểm tra khả năng chiến đấu cũng như thử nghiệm nhiều chiến lược quốc phòng, chuẩn bị sẵn sàng cho kịch bản Trung Quốc phát động tấn công. Không biết vô tình hay hữu ý mà trước thềm cuộc họp an ninh quan trọng, cả Đài Loan lẫn Nhật Bản đều liên tiếp diễn tập hải quân với mục đích phòng thủ trước Trung Quốc. Bộ Quốc phòng Nhật Bản vào hôm qua cho biết nước này cùng với Anh đã tiến hành tập trận hải quân trên đảo Okinawa thuộc Thái Bình Dương. Cuộc tập trận bắt đầu vào hôm 24 tháng 8 với sự tham gia của tàu khu trục IC của lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản và nhóm tác chiến tàu sân bay SMS Queen Elizabeth của Hải quân Hoàng gia Anh. Đây cũng là lần đầu tiên chiến hạm lớn nhất của Anh tham gia tập trận chung với Nhật Bản. Ngoài ra, một số tàu hải quân Mỹ và Hà Lan cũng tham gia. Thiếu tướng Yasuge Kono thuộc lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản cho biết, điều quan trọng là chúng ta cần phải tăng cường hợp tác với các nước chia sẻ giá trị toàn cầu, bất chấp khoảng cách địa lý. Ông Kono nói thêm, hiện chỉ có Mỹ và Anh triển khai tiêm kích tàng hình F-35B trên các tàu chiến. Vì vậy, Nhật Bản cảm thấy rất có ích khi tham gia diễn tập hải quân chung và học hỏi kinh nghiệm từ các đối tác an ninh. Nhóm tác chiến tàu sân bay SMS Queen Elizabeth đã rời Anh vào tháng 5, lên đường làm nhiệm vụ thể hiện sự cam kết vững chắc hơn của Anh ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nhằm kiềm hãm sự bành trướng trên biển của Trung Quốc. Ngoại trưởng Anh Dominic Raab hôm qua cho biết hạn chót sơ tán công dân khỏi Afghanistan nên được làm rõ liệu có phải là đến phút cuối cùng của ngày 31 tháng 8 hay không. Ông Raab nói, chúng tôi nghĩ việc sơ tán sẽ kéo dài đến thời khắc cuối cùng của tháng 8. Tuy nhiên, các bên hoạch định quân sự sẽ sớm cung cấp mốc thời gian cụ thể. Ngoại trưởng nói thêm, nước Anh kỳ vọng sân bay ở Kabul sẽ hoạt động bình thường cho đến lúc chấm dứt việc di tản. Hôm qua, Tổng thống Joe Biden khẳng định quân đội Mỹ ở Afghanistan đối diện với hiểm họa chất chồng nếu trễ hẹn rút quân vào ngày 31 tháng 8. Hai quan chức Mỹ nói với Reuters, mối lo ngại tấn công thảm khốc do các chiến binh nhà nước Hồi giáo tự xưng IS tiến hành ở sân bay Kabul đang tăng lên, khiến người Afghanistan và công dân nước ngoài đều vô cùng khiếp sợ. Kể từ khi Taliban chiếm được Kabul vào hôm 15 tháng 8, Mỹ và đồng minh cho biết đã sơ tán hơn 70.000 người, bao gồm công dân các nước NATO và những người Afghanistan gặp nguy hiểm. Hiện giờ, các nước phương Tây vẫn ráo riết hoàn thành việc sơ tán thường dân, đưa các thiết bị và vũ khí trở về nước. Họ phải chạy đua với thời gian trước ngày 31 tháng 8. Trong khi đó, các tổ chức nhân đạo cảnh báo một cuộc khủng hoảng sẽ ập lên đầu những người Afghanistan bị bỏ lại phía sau. Dù Taliban đã cam kết không trả thù những ai từng làm việc cho phương Tây, nhưng hiện có nhiều báo cáo về chiến binh Hồi giáo truy tìm, bức hại các phiên dịch viên và nhân viên an ninh của chính quyền cũ. Ngoài ra, Taliban cũng nhiều lần cảnh báo không để yên cho Mỹ kéo dài hạn chót rút quân. Phát ngôn viên Taliban nhấn mạnh, họ có máy bay, họ cũng có sân bay, vì vậy nên đưa công dân và các nhà thầu ra khỏi nơi đây ngay lập tức.
Một nhóm người di cư từ Afghanistan đã đi bộ đến nước hàng xóm Pakistan vào hôm qua ngày 25 tháng 8. Họ cho biết bạo lực đã tạm yên ở quê nhà sau khi Taliban nắm quyền. Tuy nhiên, tình trạng thất nghiệp và nghèo đói đã trở nên rất trầm trọng, khó có thể được giải quyết sớm. Trong khi đó, Bộ Thông tin Pakistan hồi tháng 7 khẳng định, nước này sẽ không chấp nhận thêm người tị nạn từ Afghanistan tiến sâu vào lãnh thổ. Pakistan chỉ có thể thiết lập các trại tị nạn ở khu vực biên giới. Theo Reuters, hiện có nhiều luồng ý kiến về sự cầm quyền của Taliban trong thời gian tới. Một số người hy vọng vào một cuộc sống không còn tiếng súng, nhưng nhiều người khác lại khiếp đảm với viễn cảnh Taliban trả thù tàn khốc ai từng làm việc cho phương Tây hoặc có tư tưởng không phù hợp với luật Hồi giáo. Nỗi lo ngại về đàn áp nhân quyền, đặc biệt là quyền phụ nữ, cũng là mối bận tâm chung của dư luận. Dù sao, các thủ lĩnh Taliban cũng đã bắt đầu thảo luận thành lập chính phủ mới, bao gồm đối thoại với một số kẻ thù cũ như cựu tổng thống Hamid Karzai. Chương trình Lương thực Thế giới thuộc Liên Hợp Quốc mới đây kêu gọi cộng đồng quốc tế đóng góp 200 triệu đô la giá trị thực phẩm cho Afghanistan trước mùa đông để giúp người dân các khu vực xa xôi của quốc gia này vượt qua quãng thời gian khắc nghiệt nhất. Trong cuộc họp báo của Liên Hợp Quốc hôm 24 tháng 8, đại diện Chương trình Lương thực Thế giới cho biết, chúng tôi cảnh báo một thảm họa nhân đạo đang chờ đợi người dân Afghanistan vào mùa đông này, trừ khi cộng đồng quốc tế ưu tiên tính mạng của họ và hành động khẩn cấp. Cơ quan của Liên Hợp Quốc cho biết họ cần vận chuyển nhu yếu phẩm đến miền núi trước khi mọi ngã đường bị tuyết phủ trắng xóa. Cũng theo Liên Hợp Quốc kêu gọi, các quốc gia nào lo sợ làn sóng người nhập cư bùng nổ và tràn lan từ Afghanistan sau khi Taliban cầm quyền thì họ càng nên góp sức vào nhiệm vụ đảm bảo miếng ăn và các nhu yếu phẩm khác cho những người vẫn còn ở lại đất nước bị chiến tranh tàn phá. Chuyển sang một số tin tức khác, lính cứu hỏa miền Bắc bang California vẫn đang kiên trì chiến đấu để khống chế đám cháy rừng Condor. Do các yếu tố thời tiết khô, gió mạnh, đám cháy ngày càng lan rộng ngoài tầm kiểm soát và e rằng có thể đe dọa khu du lịch nổi tiếng Hồ Tahoe. Đám cháy bùng lên từ ngày 14 tháng 8, thiêu rụi hơn 47.000 hecta rừng và phá hủy hơn 600 công trình. Ngoài ra, hơn 24.000 người đã phải sơ tán khẩn cấp và ít nhất 2 người bị thương. Đến chiều thứ Hai, giới chức cứu hỏa ước tính chỉ có 9% đám cháy được kiểm soát. Những tán rừng đầy cây gỗ và thảm cỏ khô hạn của bang California đã tạo thành kho nhiên liệu tự nhiên vô tận cho các đám cháy thiêu đốt khắp nhiều vùng tiểu bang. Theo Reuters, năm 2021 có thể chứng kiến tình trạng cháy rừng lớn nhất trong lịch sử bang California. Mức độ nghiêm trọng còn vượt xa năm 2020, vốn cũng ghi nhận cháy rừng thảm khốc. Nghĩ về một chuyến du lịch đến châu Phi, hầu hết mọi người sẽ tưởng tượng ra một bãi biển rực nắng miền nhiệt đới hay những thảo nguyên trải dài với đàn linh dương đầu bò, mang vẻ đẹp hoang dã. Rất ít ai nghĩ về chuyện trượt tuyết ở lục địa đen. Thế nhưng, châu Phi thực sự có đến 5 dãy núi lý tưởng cho trải nghiệm trượt tuyết. Trong đó bao gồm một resort nằm trên dãy Drakensberg cao hơn 3.000 mét thuộc vương quốc Lesotho. Dù cho Covid-19 đang khiến cho lượng du khách giảm sút mạnh, nhưng vẻ đẹp hùng vĩ và ý tưởng trượt tuyết ở châu Phi vẫn khiến cho nhiều du khách ưa khám phá tìm đến khu resort này. Sau khi trượt vài vòng trên một triền dốc phủ tuyết trắng, một du khách địa phương nói với Reuters, "Bạn biết đấy, chẳng ai hình dung sẽ đi trượt tuyết ở châu Phi cả, nhưng trải nghiệm tại đây quả thật rất thú vị." Tuy nhiên, đại dịch cũng giáng đòn nặng nề vào ngành du lịch địa phương. Bieber, người sở hữu khu resort có tuổi đời 20 năm cho biết họ gần như không có khách du lịch nào vào năm ngoái. Còn năm nay, lượng khách chỉ đạt một nửa so với mức trung bình là 17.000 người hàng năm, bất chấp resort đã tung ra nhiều ưu đãi. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại!